Hello, chào mừng mọi người trở lại với Tây Ninh Sưu Tầm. Nếu đã là tín đồ của đạo Cao Đài, chắc có lẽ mọi người thường nghe nhắc về giai thoại 40 cây số vuông. Trích dẫn lời Đức Hộ Pháp nói, sau này Thế chiến thứ 3 bùng nổ, thì lúc này Liên Hiệp Quốc sẽ chọn 40 cây số vuông Châu Thành Thánh Địa làm chốn dung thân. Máy bay sẽ rắc vôi bột làm đường ranh giới. Vậy thực hư chuyện này ra sao? Chúng ta cùng tìm hiểu nào. Đi thôi. Giờ chúng ta sẽ tìm hiểu lần lượt vì sao mà có và đặc biệt là giá trị của 40 cây số vuông này như thế nào. Năm 1945, quốc tế 18 nước công nhận 40 cây số vuông Châu Thành Thánh Địa. Khi Đức Hộ Pháp bị đày ra đảo Madagascar thuộc địa của Pháp tại châu Phi. Tại đây, lúc Ngài ra ngoài làm thầu phán, có lãnh xây hàng rào của đại sứ Mỹ tại Madagascar. Ngài vẽ họa đồ rất đẹp lòng của ông đại sứ, nên ông chấp nhận giao cho Ngài tự thiết kế và làm. Ngài làm đẹp và kiên cố chắc chắn ngoài dự đoán của ông đại sứ. Sau khi làm xong, Ngài bàn giao, ông đại sứ rất vui mừng. Và để tạ ơn Ngài, ông đại sứ nói với Ngài rằng ngày khánh thành sẽ mở tiệc chiêu đãi lớn, mời tất cả các đại sứ quán các nước tham dự. Sẵn dịp mời ông thầu xây dựng đến luôn. Ông đại sứ cho biết giờ và dặn Ngài đến sau 20 phút. Máy bay trực thăng từ từ hạ cánh, nhiều không biết mấy mươi chiếc. Điểm xuất phát cũng không biết từ đâu. Mỗi máy bay là một đại sứ của một nước, cờ sĩ rợp trời. Họ đến trước hàng rào danh dự và được hướng dẫn ngồi vào vị trí đã được sắp xếp. 15 phút đâu đó đàng hoàng. Sau 20 phút, ông đại sứ Mỹ Lee Pasteur giới thiệu Đức Ngài. Đức Ngài đi vào thì một dàn kèn trống trỗi lên, cả thảy các đại sứ các nước đồng loạt đứng dậy từ người bắt tay với Đức Ngài, vị giáo hoàng bị lưu đày. Giữa buổi tiệc, các đại sứ yêu cầu Ngài thuyết đạo, nói tôn chỉ mục đích của tôn giáo Cao Đài. Được Đức Chí Tôn nhập thể, Ngài thuyết đạo bằng pháp ngữ thao thao, các đại sứ vỗ tay tán thưởng. Ngài thuyết xong, về chỗ thì thấy ông đại sứ đem một văn bản đã đánh máy sẵn, trao cho từng vị đại sứ ký tên vào đó. Nội dung văn bản như sau: các nước công nhận lãnh địa đạo Cao Đài tại Tây Ninh, Việt Nam, bảo vệ không cho xâm phạm dù quốc gia hay cộng sản, không được chiếm đóng và quấy phá đền thờ Thượng Đế. Năm 1975, Thừa sử Lê Quang Tấn dự hội nghị tôn giáo hòa bình thế giới lần thứ 10 tại Ấn Độ. Tại thủ phủ New Delhi, hội trường Vijayanavan, một lần nữa vấn đề hòa bình chung sống được Ngài Thừa sử Lê Quang Tấn, đại diện tôn giáo Cao Đài Tọa Thánh Tây Ninh thuyết trình. Và sau đó, vấn đề 40 cây số vuông lãnh địa Châu Thành Thánh Địa được đem ra công bố và 108 nước đã công nhận vào ngày 19 tháng 1 năm 1975. Châu Thành Thánh Địa còn được gọi là Thánh thị vô phòng thủ trên phương diện pháp lý. Năm 1955, chính phủ Bửu Lộc cùng với Đức Hộ Pháp Phạm Công Tắc đã ký ước chung nhìn nhận một thánh thị vô phòng thủ. Cũng trong năm 1955 này, ngày 26 tháng 8 Ất Mùi âm lịch, dương lịch ngày 11 tháng 10 năm 1955 đã có sử dụng một số bản cột mốc. Vùng đất thánh địa Tọa Thánh Tây Ninh gồm có 40 cây số vuông, do chính phủ Bửu Lộc đã công nhận, diện tích có 20.382 hecta, gồm đất thổ cư và đất ruộng. Châu Thành Thánh Địa được phân ra như sau: Châu Thành Hạ lấy Tọa Thánh làm trung tâm, Châu Thành Thượng lấy núi Bà Đen làm trung tâm. Hai châu thành hiệp nhất mới đủ 40 cây số vuông. Bề ngang từ Nam đến Bắc 24 km cộng với 16 ra 40 km. Bề dài từ Đông đến Tây là 40 km từ giếng mạch đến núi Cậu. Còn về cái bản đồ Châu Thành Thượng thì lấy núi Bà làm trung tâm. Bản đồ Châu Thành Thượng thì bao trùm luôn cái bản đồ Châu Thành Hạ. Mình thì tự chạy lên trên chân núi Bà Đen á, mình đứng, mình đo rồi mình vẽ, các bạn xem rồi góp ý mình thêm coi đúng không ha. Là mình đo từ cái chân núi về hướng đông 28 km, đo từ chân núi về hướng tây 12 km, đo từ chân núi về hướng nam 24 km,
Đo từ chân núi về hướng Bắc 16 km. Nó sẽ ra là Đông Tây là 28 cộng với 12 bằng 40, Nam Bắc là 24 cộng với 16 bằng 40. Sau đó mình nói tất cả các vị trí lại như nhau thì nó ra được cái hình này, hình như là hình thoi thì phải. Mình thì biết nhiêu mình nói nhiêu, rồi mình cũng chạy lên trên chân núi mình làm thử thôi. Với lại mình vẽ theo cái bản đồ của Google thật á, thì tổng cộng diện tích đo được là 1.600 triệu thước vuông. Nếu mà các bạn nào biết nhiều hơn mình á, thì vô comment bên dưới chỉ mình thêm để mình học hỏi nha. Cảm ơn các bạn trước nhé. Về pháp lý quốc tế đã công bố với tất cả các phe lâm chiến và Liên Hiệp Quốc được biết để xác nhận vị trí bản đồ thánh thị vô phòng thủ của Tòa Thánh Tây Ninh, đồng thời thừa nhận pháp lý của nó. Giờ thì chúng ta nói về ý nghĩa và giá trị của thánh thị vô phòng thủ Châu Thành Thánh Địa. Thánh địa Tòa Thánh Tây Ninh sẵn sàng mở rộng cửa không phòng thủ bằng lực lượng vũ trang, chỉ dùng 3.000 thánh vệ bảo thủ thánh địa, có được sự thừa nhận của hai chính phủ hai miền trong thời chiến. Và sau này khi đất nước thống nhất có một chính phủ duy nhất và các nước phi liên kết, có các nước trong Liên Hiệp Quốc công nhận, thừa nhận một vùng đất trung lập chủ quyền như Tòa Thánh Vatican. Giờ thì chúng ta nhắc lại cái giai thoại về 40 cây số vuông. Trích dẫn lời Đức Hộ Pháp nói: sau này Thế chiến thứ 3 bùng nổ thì lúc này Liên Hiệp Quốc chọn 40 cây số vuông Châu Thành Thánh Địa làm chốn dung thân. Máy bay sẽ rắc vôi bột làm đường ranh giới. Video của mình đến đây là kết thúc. Kính mong các cô chú anh chị vô góp ý cho em Út nó biết để nó học hỏi thêm nha. Thank you, chào và hẹn gặp lại.